Câu hỏi thứ nhất là tế bào não có sinh mới suốt cuộc đời không hay chỉ đến một tuổi nào đó thôi ạ? Vì có một vị bác sĩ nói là tế bào não chỉ sinh thêm đến một tuổi nào đó, còn các bộ phận khác thì vẫn có thể tiếp tục các tế bào mới sinh ra. Bây giờ chúng ta tất cả những về hình thức khoa học thì chúng ta phải nhờ những người nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học để cho chúng ta biết những cái tiến trình, những cái sự việc gì xảy ra trong cơ thể của mỗi người chúng ta. Thì đó là cái điều mà chính xác nhất. Nhưng mà mặc dù khoa học đang trên một đường phát triển cực nhanh trong những thời gian vừa qua, mấy thập niên vừa qua cho đến hiện tại, thì cũng chưa có khám phá hết được những cái điều mà gọi là còn bí mật, chưa chưa khám phá hết được đâu. Cũng như là não bộ của con người mình, một số những nhà chuyên môn thì cho rằng cái con số não bộ, tế bào não của mình nó có từ 100 đến 150 tỷ, nhưng một số trường đại học khác thì người ta nghiên cứu, người ta cũng đâu có đồng ý vấn đề này đâu. Trở về 30 năm trước thì người ta chỉ nói có 3 tới 5 tỷ tế bào, rồi 10 năm sau tiếp theo thì người ta lại nói là từ 10 đến 15 tỷ tế bào, và trong thời gian 10 thập niên trở lại đây, một thập niên trở lại đây thì người ta nói là 100 đến 150 tỷ tế bào. Rồi những trường đại học khác thì không đồng ý với quan điểm này, họ nói là rất là nhiều hơn nữa. Thì bây giờ vấn đề phát triển về khoa học kỹ thuật thì người ta có thể tìm hiểu sâu sắc hơn và hiểu rõ hơn về cơ cấu hoạt động của não bộ mình. Nhưng điều mà đáng tiếc là khoa học không thể chạm vào những cái tần số năng lượng như là năng lượng của trí tuệ, năng lượng của não bộ của mình, phần linh hồn của mình, thì nhà khoa học chú tin chắc là không bao giờ có hệ thống khoa học kỹ thuật máy móc nào có thể đo đạt được hết. Chỉ khi nào thấy người đó thực hiện những chương trình có mang được những cái lợi lạc thì lúc đó người ta chỉ đánh giá vào cái sự khôn ngoan, trí tuệ của người đó thôi. Chứ còn không thể nào trong một thời gian này cũng như là 100 năm tiếp theo là chắc chắn là không bao giờ được. Chưa có kỹ thuật nào đạt đến cái sự tinh vi đó hết. Cũng như nhà khoa học hiện tại cũng muốn rằng nâng cấp cái tần suất hoạt động của tế bào gốc, nhưng mà điều đó không được. Cũng như nhà khoa học muốn thay đổi DNA của mỗi con người chúng ta, những người giàu có, những người quyền lực để sống lâu, nhưng mà không thể làm được. Nhưng năng lượng gốc có làm được đó nhé. Ráng chờ lớp 5 đi. Chú. Nhưng mà để em trả lời thêm, cái sự mà kích hoạt tế bào gốc và nâng cấp tần suất hoạt động của não bộ đó, anh chị em nghe chú nói giống như là phim khoa học giả tưởng vậy. Những cái điều không bao giờ có thể làm được, nhưng mà tại sao năng lượng gốc làm được? Và khi năng lượng gốc nói về nền văn minh và không gian thì không phải nói nền văn minh không gian nó ghê gớm lắm, nó vĩ đại lắm, nó tuyệt vời lắm, mà nó tinh vi lắm. Những cái gì chú trình bày là anh chị em thực hiện thành công. Đó là nền văn minh không gian đó. Khi nền văn minh không gian nói rằng tôi từ nền văn minh không gian đến đây để hỗ trợ các bạn, thì nền văn minh không gian sẽ chứng minh những cái điểm khác lạ, và những điểm này là những điểm hiệu quả để đóng góp vào những cái bế tắc mà con người chúng ta đang vướng phải. Đó mới là nền văn minh không gian, chứ không phải nền văn minh không gian đến đây rồi hướng dẫn cho anh chị em rồi tìm lợi lạc của chúng ta. Là không có. Nền văn minh không gian không cần bất cứ gì của chúng ta ở đây. Điều mà chú biết rõ ràng như vậy. Không cần bất cứ một cái gì của chúng ta ở quả địa cầu này hết. Thành ra anh chị em yên tâm. Những kiến thức của nền văn minh không gian đã làm được hai điều kỳ diệu trong một môn học của NLG, đó là kích thích tế bào gốc và giúp cho chúng ta trở lại thời kỳ thanh xuân, với cái hiệu quả là anh chị em thấy rõ ràng những bệnh đau, sức khỏe được cải thiện, và nhất là những anh chị em lớn tuổi trở lại cái thời kỳ trẻ trung và khỏe mạnh. Nhưng mà còn cái điều quan trọng nữa mà anh chị em cứ hiểu lầm hoài. Cái đó là hiểu lầm đó nha, chứ chưa dám nói là ăn gian. Là không bao giờ xã hội con người chúng ta trên quả địa cầu này ăn gian được nền văn minh không gian. Chú nhấn mạnh điểm này để cho anh chị em hiểu. Bởi vì khi anh chị em đến với năng lượng gốc, anh chị em phải hiểu cái kỹ thuật của năng lượng gốc là 2 chữ đạo đức, 5 yếu tố tình thương. Nếu anh chị em không có điều này, hoặc là anh chị em chưa chuẩn bị điều này, không bao giờ anh chị em lấy được năng lượng. Mà nếu anh chị em cứ nghĩ là anh chị em lấy được năng lượng, nó là năng lượng của anh chị em đó. Năng lượng của anh chị em mà dùng kích thích tế bào gốc thì chỉ 3 tháng, 6 tháng, 1 năm là anh chị em sạc nghiệp.
Tại vì cần một cái nguồn năng lượng rất lớn để thực hiện cái chương trình này, mà anh chị em cứ hiểu lầm anh như là tôi cũng có thể thực hiện được mà. Được, nhưng mà năng lượng của anh chị em đó, những anh chị em energy thực hiện chương trình này thì càng ngày càng khỏe, càng ngày càng hạnh phúc. Còn những anh chị em không học, không được kích hoạt, mà anh chị em vô tình, anh chị em dùng cái năng lượng, anh chị em nói tôi lấy năng lượng ngoài không gian và tôi nghĩa là làm đủ được mọi việc hết, thì đó là năng lượng của anh chị em đó. Chúng ta không thể bướng bỉnh mà nói rằng đi vào trong ngân hàng rồi nói bây giờ làm ơn đưa tiền cho tôi. Không thể nào được, không thể nào ăn gian được nha. Đó là sau là người. Còn trên phương diện mà nền văn minh không gian đó, chú hướng dẫn cho anh chị em bước đầu tiên là phải được kích hoạt trước qua từng cấp lớp. Sau đó anh chị em lấy cái nguồn năng lượng này, anh chị em sử dụng không giới hạn và không phải tốn tiền. Còn nếu anh chị em nói rằng anh chị em có thể làm được thì chú đã trình bày với anh chị em rồi. Năng lượng với những tần số khác nhau, nếu anh chị em làm được là năng lượng của anh chị em đó, thì anh chị em sẽ thấy thì chú đã nói rõ rồi. Một số những vị thầy của chúng ta đó cũng vì sự hiểu lầm, chỉ hoạt động vài ba năm rồi hết, chấm dứt thì năng lượng của mình. Thì anh chị em hiểu rằng chúng ta đừng không thể nào bước vào trong ngân hàng và nói rằng tôi cần tiền và hãy mở kho đưa tiền cho tôi. Thì anh chị em phải hiểu chuyện gì xảy ra kế tiếp. Thì năng lượng gốc cũng vậy, anh chị em không thể ngang nhiên đi vào năng lượng gốc. Anh chị em ngồi, anh chị em lấy những công thức của energy, anh chị em ngồi đó, anh chị em nói tôi cần năng lượng energy, thì chắc chắn anh chị em sẽ bị thất bại 100%. Nhiệm vụ của chú là kỹ thuật viên, chú hướng dẫn cho anh chị em những kỹ thuật lấy năng lượng một cách cực dễ dàng, nhưng tuyệt đối anh chị em không thể ăn gian được. Đó là điều mà chú muốn chia sẻ với anh chị em đó. Tại vì chú nói xin lỗi nha, con người chúng ta ăn gian quen rồi, ăn gian chính mình, ăn gian bên nội bên ngoại, ăn gian hàng xóm, ăn gian quốc gia này, ăn gian quốc gia kia, rồi ăn gian các đấng cao cả, rồi bây giờ muốn ăn gian nền văn minh không gian nữa, không được đâu. Thành ra chú chia sẻ với anh chị em không phải làm cho anh chị em bị đau khổ, không phải làm cho anh chị em bị tổn thương, mà chú chia sẻ những thông tin có giá trị nhất để bảo vệ anh chị em và bảo vệ tất cả những người có trái tim thiện lành đến với NLG để đón nhận cái tình thương, cái nguồn năng lượng vô biên từ nền văn minh ngoài không gian nha anh chị em. Chú không có hù dọa ai hết, mà chú chỉ nói về cái kỹ thuật của năng lượng gốc là vậy. Cũng như anh chị em không thể bước vào cái nhà mạng, anh chị em nói là bây giờ T-Mobile kết nối sóng wifi cho tôi, rồi anh chị em bước vào những cái cơ quan của truyền thông khác, của viễn liên khác, anh chị em nói bây giờ tôi muốn anh chị em kết nối cho tôi những cái tần số ABC này để tôi hoạt động. Được, nhưng mà phải có hợp đồng. Được, nhưng mà anh chị em phải trả tiền. Được là hai bên phải có sự tương tác và đồng ý với nhau, chứ chúng ta không thể ngang bướng được đâu. Chúng ta không thể nào vượt qua những cái phạm vi ngoài xã hội, cũng như không thể vượt qua cái phạm vi mà nền văn minh không gian đã sắp xếp và dàn dựng cho sự sống của con người chúng ta. Vì vậy anh chị em, tất cả mọi người đến với năng lượng gốc thì chú khuyên rằng chúng ta nên hiểu biết. Và hiểu biết là đầu tiên mà chú đã trình bày với anh chị em trong tất cả những lớp học. Chúng ta phải học hỏi và chúng ta phải hiểu biết để chúng ta thực hành đúng cách. Còn những anh chị em mà đến với năng lượng gốc với những cái thái độ chưa hiểu biết, với những cái hình thức gọi là không trân trọng và gọi là phê phán, thì anh chị em sẽ thất bại 100%. Tại vì không có tần số liên hệ, không có tần số ăn khớp thì anh chị em sẽ không bao giờ lấy được năng lượng. Chỉ vậy thôi. Và chú mong là anh chị em đừng bao giờ làm sai lầm. Và anh chị em làm sai lầm là năng lượng của anh chị em bị mất đó. Và khi anh chị em mất thì anh chị em tìm lại năng lượng khó lắm, lâu lắm, chứ không phải là đơn giản đâu. Rất rất lâu, rồi rất là khó.